tu na hin Christmas war kan lo the na athenan lo the to lo pang hon lo the me kan ni he lam pangate lam ton hi sila te kan lo ta pa kan kan lo ta se ta Wilayah Yen untuk konsultasi yang lalu pokok ambil nomor wilayah hei hi aku menggunakan Jerman lainnya kan Cô tên là cô khá lâu thế là giàu chia thì hả làm té cần một chuyện nè cần bé một năm khóc mày rồi lâu thế làm mình đi tụi này hi lâu làng hi cần chụp cái đó tao liền anh nhỉ thế làm còn hi cần chụp cả cần ấy in rồng bồ na niaถ้าตาเฮียนเข่งเสือเขาเอาของเวลก็กับเราทำน่าปังเลยเข่งเสือเข่งตีเขาเฮ้ละสิกันนั่นเนี่ยอันอบอุ่นนะเอาให้กันแล้วก็เจอกันกันอยู่นี่มีก็เจอกันนี่